Khi chúng ta đi dạo trong rừng, chúng ta thường bị thu hút bởi những hàng cây cao vút và tiếng chim hót, những tia nắng xuyên qua tán lá và không khí trong lành tràn ngập mùi đất ẩm. Nhưng ẩn mình dưới chân chúng ta là một vương quốc bí ẩn, Nam, những sinh vật thường bị bỏ qua nhưng lại đóng vai trò không thể thiếu trong hệ sinh thái rừng. Nam có mối quan hệ gần gũi với động vật hơn là thực vật, chúng chia sẻ nhiều đặc điểm sinh học mà chúng ta không ngờ tới. Chúng có chung một tổ tiên từ hàng triệu năm trước, và từ đó đã tiến hóa thành vô số hình dạng và chức năng khác nhau. Sinh vật sống lớn nhất trên trái đất không phải là cá voi hay một cái cây, mà là một loại nấm mắt ống ở Oregon, trải rộng gần 10 km vuông dưới lòng đất, với tuổi đời hàng ngàn năm. Những cây nấm chúng ta nhìn thấy chỉ là phần thân qua, giống như quả táo trên cây, còn sinh vật thực sự là một mạng lưới xôi nằm khổng lồ nằm bên dưới bề mặt, gọi là hệ xôi nằm, mycelium. Các nhà khoa học ước tính có thể có tới 3,8 triệu loài nằm. Mỗi loài đóng một vai trò độc đáo trong hệ sinh thái, từ việc phân hủy chất hữu cơ đến hỗ trợ cây cối phát triển. Một số loài nằm phân hủy, giúp tái chế các chất dinh dưỡng và trả lại sự sống cho đất. Một số khác ký sinh, tấn công cây cối hoặc động vật, góp phần vào sự cân bằng tự nhiên của rừng. Và nhiều loài hình thành mối quan hệ đối tác quan trọng với thực vật, tạo nên mạng lưới cộng sinh giúp cây hấp thu nước và khoáng chất hiệu quả hơn. Hiểu được sự đa dạng này sẽ hé lộ mạng lưới phức tạp mà nằm dệt nên khắp khu rừng, duy trì mọi sự sống và tạo nên sự cân bằng sinh thái. Rừng không chỉ là cây cối và động vật, nó là một siêu sinh vật, với nằm là những sợi dây liên kết mọi thứ lại với nhau, truyền tải thông tin và năng lượng qua từng lớp đất. Chúng là những kiến trúc sư của đất, xây dựng và duy trì cấu trúc đất, tạo điều kiện cho các loài khác phát triển. Những người tái chế sự sống, biến xác lá, cành cây mục nát thành nguồn dinh dưỡng mới cho rừng, và mạng lưới giao tiếp của rừng, truyền tín hiệu giữa các cây, cảnh báo về nguy hiểm hoặc chia sẻ tài nguyên khi cần thiết. Khi chúng ta khám phá thế giới của chúng ta sẽ khám phá ra tại sao nằm lại quan trọng đến vậy đối với sức khỏe hành tinh của chúng ta và cả tương lai của các khu rừng. Công việc thầm lặng của Nam là một câu chuyện về sự hợp tác, phân hủy và tái sinh đang diễn ra dưới chân chúng ta, góp phần duy trì sự sống cho toàn bộ hành tinh. Nằm là những sinh vật ẩn mình của rừng, đóng vai trò quan trọng nhưng thường bị bỏ qua trong hệ sinh thái rừng. Phần lớn cuộc sống của Nam diễn ra ngoài tầm mắt, ẩn sâu dưới lớp đất và thẳm lá mực, nơi ánh sáng không thể chạm tới. Những cây Nam mà chúng ta nhìn thấy chỉ là phần nối của tảng băng chìm, một cấu trúc sinh sản thoáng qua. Phần lớn cơ thể Nam thực sự là một mạng lưới xoi nằm rộng lớn, gọi là hệ xoi nằm, ẩn mình dưới lòng đất. Mạng lưới hệ xoi Nam này có thể trải dài hàng km dưới lòng đất, liên tục phát triển, lan rộng và tương tác với môi trường xung quanh một cách bí mật, không ngừng mở rộng phạm vi ảnh hưởng của mình. Nhờ ẩn mình dưới lớp đất, sỏi nắm được bảo vệ khỏi các điều kiện khắc nghiệt như nắng gắt, khô hạn và kẻ săn mồi, cho phép chúng hấp thu chất dinh dưỡng và nước một cách hiệu quả, đồng thời duy trì sự sống cho cả khu rừng. Nam tiêu hóa chất hữu cơ từ bên ngoài, giải phóng các enzyme mạnh mẽ để phân hủy các vật liệu phức tạp như gỗ mực, lá rừng và xác động vật, sau đó hấp thu các phân tử đơn giản để nuôi dưỡng bản thân và các sinh vật khác. Hầu hết các loại Nam chỉ xuất hiện trong thời gian ngắn, thường là sau mưa hoặc khi điều kiện thuận lợi, rồi nhanh chóng biến mất sau khi giải phóng bào tử. Vì vậy, phần lớn thời gian trong năm, Nam vẫn hoàn toàn vô hình với mặt thường. Trong 1 gram đất khỏe mạnh, có thể có tới vài km sỏi Nam, một ma trận vô hình, phức tạp, dệt qua từng hạt đất nhỏ bé, kết nối mọi thứ lại với nhau. Mạng lưới này không chỉ tồn tại thụ động mà còn tích cực khám phá, giao tiếp và vận chuyển tài nguyên như nước, khoáng chất và thậm chí cả tín hiệu hóa học giữa các cây, hình thành cơ sở hạ tầng sinh học của tham rừng. Vì chúng ta hiếm khi nhìn thấy hệ xôi Nam, chúng ta thường đánh giá thấp khối lượng, sự đa dạng và tầm quan trọng của nó đối với sự sống trong rừng. Nam không chỉ là một phần của hệ sinh thái, chúng là nền tảng ẩn mình, là chất kẹo gắn kết và duy trì sự sống cho toàn bộ khu rừng. Sự tồn tại bí mật và bền bỉ của Nam là điều cần thiết cho sức khỏe, sự phát triển và khả năng phục hồi của rừng trước biến đổi khí hậu và các tác động từ con người. Lần tới khi bạn đi bộ trong rừng, hãy nhớ, mọi hành động thực sự đang diễn ra bên dưới bề mặt, nơi Nam âm thầm xây dựng và bảo vệ sự sống cho cả khu rừng. Nam là những sinh vật phân hủy chính của rừng, đóng vai trò như những người dọn dẹp không mệt mỏi của tự nhiên. Chúng ngăn chặn rừng bị tắc nghẽn bởi chính vật liệu chết của chúng, giữ cho hệ sinh thái luôn vận động và cân bằng. Mỗi chiếc lá rừng, cành cây gãy và động vật chết đều chứa chất dinh dưỡng bị khóa khỏi thực vật, tạo thành một kho báu tiềm ẩn dưới lớp thảm rừng. Nam, với các enzyme mạnh mẽ của chúng, phân hủy ngay cả những vật liệu cung nhất như cellulose và lignin, những thành phần mà hầu hết các sinh vật khác không thể xử lý. Sỏi nằm của chúng xuyên sâu vào các mảnh vụn, giải phóng các enzyme phân hủy các phân tử phức tạp thành các hợp chất đơn giản, dễ hấp thu hơn. Nam hấp thụ các chất dinh dưỡng này, để lại mùn, một vật liệu giàu chất dinh dưỡng làm giàu cho đất, tạo điều kiện lý tưởng cho sự phát triển của các loài thực vật mới.
Quá trình này đảm bảo chất dinh dưỡng được tái chế liên tục, hỗ trợ sự phát triển của cây mới và duy trì sức khỏe của rừng qua nhiều thế hệ. Nếu không có nằm, rừng sẽ bị tắc nghẽn bởi các mảnh vụn và đất sẽ bị cạn kiệt, khiến sự sống mới khó có thể phát triển. Các loại nằm khác nhau chuyên phân hủy các vật liệu khác nhau ở các giai đoạn phân hủy khác nhau, đảm bảo việc tái chế triệt để và không bỏ sót bất kỳ nguồn dinh dưỡng nào. Từ những cây nắm mỏng manh trên lá, nhỏ bé nhưng đầy sức mạnh, đến những cây nằm cứng cáp mốc trên thân cây mục nát, mỗi loài đều có vai trò riêng biệt trong chu trình phân hủy. Sự đa dạng này giúp đảm bảo rằng mọi loại vật liệu hữu cơ đều được xử lý, mỗi loài đều đóng một vai trò trong nhiệm vụ thầm lặng, thiết yếu này. Nằm là mối liên kết quan trọng giữa cái chết và sự sống mới, duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái và thúc đẩy vòng tuần hoàn bất tận của rừng. Hiệu quả của chúng với tư cách là những người tái chế là một kỳ quan của kỹ thuật tự nhiên, minh chứng cho sự thông minh của tiến hóa. Chúng là những anh hùng thầm lặng không ngừng làm việc để giữ cho rừng sống, bảo vệ sự đa dạng sinh học và sự phát triển bền vững. Lần tới khi bạn nhìn thấy một cây nằm, hãy nhớ công việc quan trọng đang diễn ra bên dưới nó, một thế giới ngầm đang âm thầm nuôi dưỡng cả khu rừng. Nhiều loài nằm hình thành mối quan hệ đối tác quan trọng với thực vật, được gọi là mycorrhiza, nghĩa đen là nam re. Hơn 90% thực vật trên cạn, từ hoa dại đến cây cổ thụ, đều phụ thuộc vào những người bạn nam này. Hệ xôi nằm mở rộng hệ thống rễ của cây, tiếp cận nhiều đất hơn và hấp thụ nước và chất dinh dưỡng như phosphor và nitơ. Đổi lại, cây cung cấp cho nắm đường được tạo ra thông qua quá trình quang hợp. Sự trao đổi này là một giao dịch công bằng, chất dinh dưỡng đổi lấy năng lượng, mang lại lợi ích cho cả hai đối tác. Một số loài thực vật như hoa lan thậm chí không thể nảy mầm nếu không có những người bạn nam của chúng. Mạng lưới mycorrhiza làm cho rừng có khả năng phục hồi tốt hơn, giúp cây cạnh tranh phục hồi và phát triển. Những mối quan hệ đối tác này đã định hình các hệ sinh thái trong hơn 400 triệu năm. Sức khỏe của rừng phụ thuộc vào những liên minh cổ xưa này. Nam và thực vật cùng nhau tạo thành nền tảng của các cộng đồng rừng. Mối quan hệ đối tác ẩn mình của chúng là một nền tảng của sinh thái học rừng. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng mạng lưới mycorrhiza không chỉ kết nối các cây riêng lẻ, mà còn kết nối toàn bộ khu rừng. Mạng lưới rừng rong lớn này liên kết hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm cây, bao gồm các loài khác nhau, trong một hệ thống ngầm rộng lớn. Thông qua mạng lưới này, cây cối chia sẻ tài nguyên, carbon, nước và chất dinh dưỡng, hỗ trợ sự sống còn của nhau. Cây mẹ có thể gửi đường đến cây con bị che bóng, tăng cơ hội sống sót của chúng. Mạng lưới cũng phân phối lại nước trong thời gian hạn hán, tăng cường khả năng phục hồi của rừng. Nó không chỉ là về tài nguyên, cây cối gửi tín hiệu hóa học qua mạng lưới, cảnh báo hàng xóm về sâu bệnh hoặc dịch bệnh. Hệ thống cảnh báo sớm này cho phép cây cối chuẩn bị phòng thủ trước khi mối đe dọa đến. Mạng lưới rừng rong lớn cho thấy, rừng là những cộng đồng liên kết sâu sắc, không chỉ là tập hợp các cá thể. Năm là những kiến trúc sư và người điều hành hệ thống này, tạo điều kiện cho sự hợp tác và giao tiếp. Những khám phá này thách thức sự hiểu biết của chúng ta về sự phức tạp của tự nhiên. Mạng lưới ẩn mình của rừng là một minh chứng cho sức mạnh của sự hợp tác. Khí hậu và cảnh quan đa dạng của Việt Nam tạo ra một thiên đường cho một vương quốc Nam phong phú. Từ núi Sapa đến rừng Cát Tiên, hàng ngàn loài Nam phát triển mạnh, nhiều loài vẫn chưa được khám phá. Các loại Nam linh chỉ như Ganoderma phân hủy gỗ, trong khi các loại Nam màu sắc và loài mycorrhiza hỗ trợ sức khỏe của rừng. Các loài Amanita, Boletus và Russula hình thành mối quan hệ đối tác thiết yếu với cây bản địa, cho thấy một hệ sinh thái khỏe mạnh. Đa dạng năm là nền tảng cho sự tái sinh và khả năng phục hồi của rừng. Đáng buồn thay, nạn phá rừng và mất môi trường sống đang đe dọa sự đa dạng sinh học ẩn mình này. Nhiều loài Nam phụ thuộc vào các loài thực vật hoặc điều kiện đạt cụ thể và không thể tồn tại nếu không có chúng. Sự mất mát của Nam làm gián đoạn quá trình phân hủy, chu trình dinh dưỡng và sức khỏe của rừng. Bảo vệ rừng Việt Nam có nghĩa là bảo vệ vương quốc Nam vô giá của nó. Từ nhiều thế hệ, người Việt Nam đã tìm kiếm nam dài, biến chúng thành những món ăn ngon. Nam dài mang đến hương vị và kết cấu độc đáo, làm phong phú thêm các món súp, món xào và lẩu. Nam mồi quý hiếm chỉ mọc trên gò mối và xuất hiện trong thời gian ngắn mỗi năm, khiến nó trở thành một món ăn được săn đón. Thịt nằm mồi ngọt chắc được ca ngợi trong các món ăn đơn giản làm nổi bật hương vị tự nhiên của nó. Nằm mèo được đánh giá cao về kết cấu và tính linh hoạt trong các công thức nấu ăn cổ điển của Việt Nam. Những loại nấm này hấp thu hương vị từ nước dùng và nước sốt, tăng thêm độ sâu cho bữa ăn. Ở miền Bắc, nam sò và nam hương được tìm kiếm và thưởng thức trong các món ăn địa phương. Việc tìm kiếm yêu cầu kiến thức chuyên môn, vì nhiều loài ăn được có những loài trông giống nhưng độc. Trí tuệ truyền thống đảm bảo việc thu hái nằm an toàn và bền vững. Bảo tồn cả rừng và kiến thức văn hóa này giúp giữ gìn di sản ẩm thực của Việt Nam. Rất lâu trước y học hiện đại, người Việt Nam và các nền văn hóa khác đã nhận ra sức mạnh chữa bệnh của Nam. Nam linh chi nổi tiếng với khả năng tăng cường miễn dịch, giảm căng thẳng và hỗ trợ kéo dài tuổi thọ.
Khoa học hiện đại xác nhận nhiều công dụng truyền thống, tìm thấy các hợp chất chống viêm và tăng cường miễn dịch trong linh chi. Nam đông trùng hạ thảo được đánh giá cao vì khả năng tăng cường năng lượng và hỗ trợ phục hồi. Những loại nằm này hiện đang được nghiên cứu về lợi ích sức khỏe tiềm năng của chúng. Nằm vân chi và nằm hậu thủ cũng được đánh giá cao về khả năng hỗ trợ miễn dịch và nhận thức. Nằm dược liệu là nền tảng của y học cổ truyền Việt Nam và Trung Quốc. Việc tiếp tục sử dụng và sự quan tâm khoa học của chúng làm nổi bật tiềm năng chưa được khai thác của Vương quốc Nam. Bảo vệ những sinh vật này bảo tồn cả sự cân bằng sinh thái và các giải pháp sức khỏe tiềm năng. Nhà thuốc của rừng là một kho báu đáng được bảo tồn. Hành trình của chúng ta cho thấy Nam là những bậc thầy tái chế, những người bạn của cây và những kiến trúc sư của mạng lưới ngầm của rừng. Chúng kết nối rừng thành một siêu sinh vật hợp tác, nền tảng cho sức khỏe hệ sinh thái. Mạng lưới rừng rộng lớn thách thức chúng ta nhìn nhận tự nhiên là liên kết, không chỉ là cạnh tranh. Nằm truyền cảm hứng kinh ngạc và dạy chúng ta giá trị của sự hợp tác và cộng đồng. Tuy nhiên, vương quốc này rất mong manh, nạn phá rừng, ô nhiễm và biến đổi khí hậu đang đe dọa đa dạng sinh học Nam. Phá hủy rừng có nghĩa là mất đi các mạng lưới sự sống cổ xưa và có nguy cơ sụp đổ hệ sinh thái. Bảo vệ Nam là điều cần thiết cho việc bảo tồn có ý nghĩa. Chúng ta có thể giúp đỡ bằng cách học hỏi, chia sẻ và hỗ trợ các nỗ lực bảo vệ rừng. Bằng cách bảo vệ Nam, chúng ta bảo vệ các hệ thống hỗ trợ mọi sự sống, bao gồm cả sự sống của chúng ta, tương lai của rừng và hành tinh của chúng ta, phụ thuộc vào việc bảo vệ thế giới bí ẩn, không thể thiếu này.